Tell me how you're not alone. What I'm eating different oils. And now you bet you try to keep me around on this fake serious. What you just doing? Though everything's staring at my second from your endless domain. I'm get stuck in a loop, no luck, dead end. Hello các bạn, hôm nay mình làm một cái hệ thống âm thanh mới trong cái chiếc Rode Line ST 2025 CDO, bản CDO, bản độ sẵn của hãng. Thì bản độ này là người ta dùng cái loa zin của loa hạt lay zin cũng của Rockford Fosgate, nhưng mà là loa zin. Thì mấy cái này mình dùng quang bỏ, mình sử dụng cái cặp này cũng của Rockford Fosgate luôn, nhưng mà cái dòng loa này nó cao cấp hơn, nó mắc tiền hơn, nó hai em cũng của Rockford Fosgate luôn. Cái này có đèn, có nhiều kiểu lưới loa, mình có thể thay kiểu lưới loa thì mình thay bản tập loa đây các bạn. Đây. Loa này nó sẽ nằm ở đây. Cái nào vào đây nó có vẻ dừng chơi hơn, là con chút nó mạnh hơn, tiếng nó sạch hơn. Và kèm theo đó qua cái xe này thì nó có một cái âm ly, nó đã có một cái âm ly của nó rồi, mình cũng tháo bỏ gắn một cái âm ly mới của mình vô. Thì mình xài cái âm ly Hertz 5 kinh, hai bằng ly 5 kinh, bao gồm 2 kinh trước và 2 kinh sau cái thùng này. 2 kinh, cái này là 5 kinh ha, 2 kinh đánh loa trước, 2 kinh trên 2 cái thùng và 1 kinh là đánh xúc. Ngoài ra mình cũng có gắn cho nó thêm một cái gọi là DSP, đánh 2 kinh loa trước, 2 kinh loa sau và 1 kinh loa xúc để mình xử lý cái tín hiệu cho từng loa một, để mình xử lý gain, xử lý level cân bằng, xử lý equalizer cho từng kinh, xử lý phân tầng cho từng kinh một từng loa một cái này. Và khi mà mình tùy theo cái tài xế, cái người chủ xe cao thấp thì mình đo đạt sao cho cái loa này nó đến lỗ tai của người cao thấp nó khác nhau, thì mình sử dụng kiểu bằng DSP. Kèm theo đó là mình có gắn, mình có thêm 2 cái xúc các bạn, 2 xúc, đó các bạn thấy 2 xúc, 2 bên trên 2 thùng. Thì xe này mình đã làm sẵn 2 cái thùng rồi. Đó. Mình sẵn 2 thùng khi mình đưa vô. Khi mà các bạn thấy là nó sẽ để đẹp đồ ở đây và vẫn có xúc ở đây, mình chơi xa được. 2 cái xúc 2 bên, mỗi bên một cái, mỗi bên thùng một cái. Đây cũng có sẵn hai. Cái xúc đây, cái này gỗ dày lắm rồi, mình sử dụng vật liệu gỗ. Cái bản thân nó tôn nó mỏng lắm, nhưng mà khi ép gỗ vô, nó ván dày vô, mình xử lý về cái hoặc là chống nước gỗ. Rồi nói chung là nước không thể nào cũng vào được trong cái thùng này, gỗ này rất là dày, rất chắc, bass cũng sẽ rất là chắc. Rồi cái thùng này thì sau này bạn coi cái mắt nhựa này nè, thì mình sử dụng cái bộ loa này. Loa cũng của Rockford Fosgate luôn. Đó, Rockford Fosgate, loa chống nước các bạn. Thì đi kèm với nó là nó có bộ mấy cái bộ phụ kiện này,
Đấy, hiện như đây, hiện như đây lấy khuôn. Khuôn có nghĩa là khi mình hiện như đây ra mình cắt, mình cắt, mình hiện sát vô ra mình cắt tức luôn là cái khuôn cắt. Rồi xong rồi đó, mình mới bắt mấy cái này vô bên trong. Khi mà mình cắt được cái lỗ rồi đó thì mình phải có được cái này lắp này lên. Lắp này lên thì bên nắp này nó nằm bên trong. Cái này nó sẽ là cái đế bên trong. Đế giữ rồi. Nắp này bên ngoài. Ngoài ra nó cũng có các cái phụ kiện kèm theo. Đó, nó sẽ bắt được. Nó bắt lên này. Nói chung là nó rất là gọn gàng, như zin, nhưng mà cắt lưới là vào thì nó như zin, với rất là sexy. Nên đây, đó. Thì mình sử dụng một cái bộ loa mới so với trước. Cặp loa này cho cái thùng sau và hai cái sub hai bên. Mình trên cái hai cái sub. Hai cái sub hai bên, mỗi thùng một cái. Hai cái sub nó nằm ở đây. Hai cái sub này á, kéo bởi cái âm ly này 5 kg, kéo hai cái này, kéo luôn 4 cái loa kia. Ở đây mình có thêm bộ trung bình và hàng chưa có lấy số lượng trung bình đó, nhưng mà đây là cái bộ chính bây giờ bộ trên chiếc xe này. CDO là chúng ta dùng cái là mọi người từ mấy chiếc xe độc đáo đầu ra dùng ra là rất là nhiều người thích muốn mua vô để thay những cái bản thường. Bởi vì họ mê CDO nó đã đồ âm thanh hay là nhưng mà em mua xe của CDO chưa âm thanh chưa có đủ. Thế đi cậu là nâng cấp còn hay hơn, lớn hơn, mạnh hơn CDO. Bản thân CDO nó không có sức gì cả, không có âm ly, không có DSP. Ở đây mình lên một cái bản cao cấp này thì CDO nó không có còn là cái gọi là nghe được của nó. Nhưng mà khi mà thay vào đối với CDO chứ hệ thống thanh CDO thì không thể nào mà nghe lại được bộ nữa nếu mà sử dụng đã sử dụng qua một này. Rồi, nhưng mà làm xong thì mình sẽ có video test thử cho người dùng các bạn coi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.